nhẫn nại trong thầm lặng, con đường thành công và tu dưỡng đức hạnh. Quý vị và các bạn, đời người là một cuộc hành trình. Trong suốt cuộc hành trình này, bạn sẽ khó có thể tránh khỏi những cơn sóng xô gành đá, bị vấp ngã, lu mờ trước những thất bại. Sau những lần như thế, khiến bạn cảm thấy cuộc hành trình của mình đầy chông gai và bầu trời cuộc đời đầy mây mù u ám. Có người nói, nếu cuộc đời là nỗi đau để được đổi lấy vẻ đẹp lay động tâm hồn của hoàng hôn, tôi sẽ chọn nỗi đau này. Kỳ thực, điều này có nghĩa là chúng ta phải chịu đựng một số điều không may, đau khổ để có thể có được hạnh phúc, phước lành nào đó. Trong cuộc sống, đại đa số mọi người đều sống như vậy và chịu đựng nó. Tuy nhiên, những người khôn ngoan sẽ thấy rằng sự kiên nhẫn, bền bỉ chịu đựng tuy có đau đớn, nhưng điều đó lại mang lại lợi ích cho họ rất nhiều. Có một loại sức mạnh gọi là sự bình tĩnh. Có một loại thành công gọi là sự kiên trì. Bạn cần đối mặt với những thất bại bằng thái độ bình tĩnh, kiên nhẫn và chờ đợi trong khoảng thời gian cô đơn. Bình tĩnh đón nhận, bình tĩnh đạt được, bình tĩnh đánh mất, bình tĩnh buông xả từ bỏ. Một anh hùng thực sự thì chí khí an nhiên tự tại. Một danh sĩ thực thụ thì tiêu sái phóng khoáng để mà hành đáo thủy cung sứ, tọa khán phân khởi thì. Có nghĩa là đi đến tận cùng chỗ hết nước, ngồi ngắm mây bay bắt đầu hiện ra. Đây là cảnh giới thành tựu cao nhất của cuộc sống. Hãy sẵn sàng cô đơn. Giữ bình tĩnh, nhẫn nại trong cô đơn và bạn có thể đi xa hơn trên hành trình khó khăn của cuộc đời. Ve sầu sống dưới lòng đất tối tăm trong 3 năm. Có loài sống 17 năm, chịu đựng sự cô đơn, lớn lên nhờ hút nhựa cây mà sống. Rồi một ngày mùa hạ, chúng bừng tỉnh, lột xác trỗi dậy sau nhiều năm ngủ vùi, bắt đầu dang rộng đôi cánh khỏe mạnh, tự do vùng vẫy giữa không gian rộng lớn. Đây được gọi là định luật ve sầu nổi tiếng. Càng đến gần với thành công, khó khăn càng nhiều thì càng cần phải kiên trì và nhẫn nại. Muốn khao khát một tương lai tươi sáng, phải biết chịu đựng sự cô đơn và cần bền bỉ đến cùng. Thực ra, chờ đợi vừa là nỗi đau, vừa là một loại trải nghiệm thực thụ. Chờ đợi mà không đau đớn là điều vô nghĩa. Khi có điều gì đó mà bạn chờ đợi trong đau đớn, ví như niềm hạnh phúc mà bạn cảm nhận được khi cuối cùng cũng có một người mà bạn hằng mong đợi bấy lâu nay cũng đến với mình. Trên hành trình cuộc đời, hầu như ai cũng sẽ bị thần số phận trêu chọc. Có thể bạn phải làm việc chăm chỉ hơn những người khác gấp nhiều lần để có được phần thưởng của sự thành công. Và có thể bạn cũng phải đi rất nhiều con đường vòng hơn những người khác để đến được bên kia của chiến thắng. Tuy nhiên, gian khổ bao nhiêu cũng không thể đè bẹp, tiêu diệt được sự kiên cường của tâm trí con người. Vì vậy, chỉ cần bạn có phẩm chất kiên nhẫn, ý chí nhẫn nại và quyết tâm vững vàng tiến về phía trước, từng bước một, thì bạn có thể trở thành người làm chủ vận mệnh của mình và để mọi nỗi đau tan vào trong lòng nhiệt thành của sự chịu đựng. Và hãy để những giọt nước mắt biến thành làn khói trong sự chịu đựng. Những thăng trầm của cuộc đời đã tạo nên những nỗi đau và tận sâu trong tâm khảm của mỗi người. Nhưng sự nhẫn nại có thể khiến bạn tin rằng nỗi đau thầm kín sẽ biến mất và bầu trời sẽ sáng hơn sau cơn giông bão. Cuộc sống đầy sóng gió khiến bạn cảm thấy bối rối, mơ hồ, lạc lõng. Sự nhẫn nại có thể giúp bạn kìm nén được nỗi cô đơn, giận dữ, khó khăn không thể chịu nổi trong lòng, ngăn không cho chúng len lỏi ra ngoài và lan rộng. Từ đó có thể giúp bạn đạt được sự bình ổn và an định trong tâm hồn. Học cách nhẫn nại là hiểu biết sâu sắc hơn về cuộc sống. Thông qua sự nhẫn nại, làm việc chăm chỉ trong sự nhẫn nại, chiến đấu trong sự nhẫn nại. Hãy luôn nhớ, kẻ thù đứng giữa bạn và những thành tựu to lớn chính là thiếu đi sự kiên trì và nhẫn nại. Chỉ cần bạn có thể dũng cảm nhìn nhận, xem xét lại nguyên nhân khiến mình thiếu đi kiên nhẫn, rồi khắc phục từng điểm yếu đó, thì bạn sẽ nắm bắt được những điều quý giá nhất trong cuộc đời. Nếu bạn thấy mình thiếu kiên trì và nhẫn nại, bạn có thể bù đắp bằng cách đốt lên ngọn lửa khao khát của thành công. Dù bạn là ai, ở giai tầng nào, miễn là bạn có nhận thức và khả năng tư duy, nhất định bạn nên rèn luyện bản thân mình để có sự kiên nhẫn lâu dài. Nhẫn nại là một cảnh giới quan trọng của đời người. Người có tu luyện, có dũng khí, có thành tựu thì phải đạt được sự nhẫn nại. Vì vậy, sức chịu đựng và sự nhẫn nại là hành trình tất yếu để một người đi đến thành công. Chuyện kể rằng có một ngôi chùa dưới chân một ngọn núi.
Trong ngôi chùa có một tượng Phật và một chiếc chuông đồng, cả hai đều to lớn và được làm bằng đồng. Tượng Phật và chuông đặt cách nhau hơn 100 mét. Tượng Phật có thể thấy được chuông đồng và chuông đồng cũng có thể thấy tượng Phật. Mỗi ngày, chuông phải chịu hàng trăm cú đánh từ các sư sãi trong chùa. Mỗi lần như thế, nó phát ra tiếng kêu vang. Điều này hoàn toàn không xảy ra với tượng Phật. Đối mặt với tượng Phật từ xa, mỗi ngày định tọa ở đó với nụ cười trên khuôn mặt và nhận sự tôn thờ cùng với vô số lễ vật dâng lên từ hàng ngàn người đến lễ chùa. Những ngày đầu tiên, chuông lớn không có gì là không hài lòng. Nhưng thời gian trôi qua, chuông lớn cảm thấy như vậy thật không công bằng. Thế là vào một đêm nọ, chuông lớn đã nói trong sự ấm ức và bất bình của mình trước tượng Phật: tôi và ngài đều được làm bằng đồng, ngài lại ở cao hơn tôi. Hơn nữa, hàng ngày lại được người ta cúng bái hoa quả thắp hương, dâng trà. Còn tôi thì sao? Đó là một sự đối xử hoàn toàn khác. Không những không ai dâng hoa quả trái cây cho tôi, mà mỗi lần có người cúi lạy ngài, tôi lại bị những chiếc đòn gỗ đánh vào mình. Điều này thật là bất công. Tượng Phật nghe xong mỉm cười và nói với chuông: người không cần phải ghen tị với hào quang của người khác, mà cần phải nhìn rõ lại bản thân của mình. Mọi việc đều có nhân quả. Người có còn nhớ trước khi chúng ta được thợ thủ công tạo ra, ta đã bị đập bằng hàng trăm, hàng vạn, hàng nghìn nhát búa, cùng với những lưới cứa sắc bén của con phọt con chạm này đến con chạm khác. Ta đã phải trải qua hàng vạn nỗi đau của núi kiếm và biển lửa, chịu đựng những cơn mưa dao búa ngày và đêm, trước khi ta trở nên được hình hài và thân thể của Đức Phật. Còn ngươi thì đó, vì để không phải chịu đựng quá nhiều đau đớn, cho nên ngươi mới chọn được làm chiếc chuông đồng. Ngươi đã không chịu được những đau khổ như ta đã phải trải qua những khổ hạnh mà ngươi không thể chịu nổi. Vì vậy, ta mới ngồi đây để nhận hoa quả cúng dường, đảnh lễ từ con người, và bây giờ ngươi vẫn như vậy. Nếu ai đó chỉ chạm vào ngươi vài cái, ngươi sẽ không thể chịu đựng được nữa. Làm thế nào ngươi có thể trở thành Phật được? Chuông lớn sau khi nghe những lời của tượng Phật đã trở nên trầm tư. Từ đó, chuông lớn không bao giờ than phiền về sự không công bình này nữa. Vì chuông lớn đã hiểu rằng lý do tượng Phật trở nên được mọi người tôn kính như vậy chính là bởi vì tượng Phật là nhẫn nại chịu đựng với những điều mà người khác không thể làm được. Còn về phần mình, vì không thể chịu đựng được đau đớn trong quá trình điêu khắc, cho nên chuông lớn chỉ có thể làm một chiếc chuông để người ta đánh vào mà thôi. Nhân sinh tại thế, nếu bạn muốn đạt được điều gì đó, bạn phải sẵn sàng nhẫn nại. Nhẫn nại đến đâu, thành tựu đến đó. Nhà tự nhiên học, nhà toán học, nhà vũ trụ học và là tác giả sách giáo khoa người Pháp Georges Louis Buffon đã từng nói một câu rất hay, đó là: thiên tài không có gì khác biệt với người thường ngoài sự kiên trì và nhẫn nại. Vì vậy, hãy tin vào bản thân và sự khuyến khích của sự bền bỉ, bạn có thể đạt được những kết quả phi thường. Chỉ cần bạn học cách thở đều đặn và cho trái tim mình khả năng chạy đường dài, bạn sẽ kiên trì trong cuộc marathon cuộc đời và có thể đạt được kết quả lý tưởng trong cuộc đua này, cũng như thực hiện được ước mơ của mình. Đôi khi, bạn cần kiên nhẫn chờ đợi một lúc, thành công sẽ xuất hiện. Nghịch cảnh có thể khiến chúng ta lo lắng, hồi hộp và bi quan, nhưng nghịch cảnh cũng có thể khiến chúng ta bình tĩnh và suy nghĩ lại về vị trí của mình, cũng như những vấn đề mà chúng ta gặp phải. Có thể lúc này mọi chuyện sẽ xoay chuyển và bạn sẽ đi đến con đường tắt dẫn đến thành công. Có một câu chuyện như thế này. John đang điều hành một trang trại ở Wisconsin và đang dựa vào trang trại để nuôi sống gia đình mình. Thì không may anh bị đột quỵ, khiến cho toàn thân bị liệt. Mặc dù John không thể cử động cơ thể, nhưng anh ấy vẫn sử dụng trí óc của mình. Một ngày nọ, đột nhiên trong đầu anh lóe lên một ý tưởng. Ý tưởng này nhằm mục đích bù đắp cho những thiếu sót đáng tiếc của anh. Sau đó, anh cho gọi tất cả họ hàng lại và yêu cầu họ trồng ngũ cốc trong trang trại của mình. Số ngũ cốc này sẽ được sử dụng để làm thức ăn cho đàn lợn. Sau đó sẽ mổ thịt của chúng và dùng làm xúc xích. Trong vài năm, xúc xích của John đã được trưng bày tại các cửa hàng trên khắp đất nước. John và những người thân đã trở nên vô cùng giàu có. Nguyên nhân dẫn đến kết quả tuyệt vời này là do sự bất hạnh của John buộc anh phải sử dụng nguồn lực mà anh chưa bao giờ thực sự dùng tới nó trước đây.
đó chính là trí óc của mình. Anh đặt ra mục tiêu rõ ràng và vạch ra kế hoạch để đạt được mục tiêu đó. Anh và người thân của mình đã thành lập một quỹ đột quỵ và cùng nhau thực hiện kế hoạch đó một cách tự tin. Đừng quên, kế hoạch này chỉ được thực hiện sau khi John bị đột quỵ. Câu chuyện về điều hành trang trại của John cho ta suy ngẫm. Khi thất bại, đừng bao giờ lãng phí thời gian để đếm những thất bại mà bạn phải gánh chịu. Ngược lại, bạn nên tính toán xem mình có thể đạt được bao nhiêu sau những thất bại. Bạn có thể thấy rằng những gì bạn đạt được sẽ nhiều hơn những gì bạn mất. Bạn có thể cho rằng John đã bị bệnh tật đánh bại trước khi phát hiện ra sức mạnh của tư duy. Thậm chí có người còn cho rằng số tiền bảo hiểm mà anh nhận được chẳng có nghĩa lý gì so với anh đánh mất đi khả năng di chuyển. Nhưng John cũng nhận được sự đền đáp về mặt đạo đức từ sức mạnh tinh thần và sự ủng hộ của người thân. Mặc dù thành công không cho phép anh giành lại quyền kiểm soát cơ thể, nhưng nó giúp anh kiểm soát được vận mệnh của chính mình, vốn là biểu tượng cao nhất của thành tích cá nhân. Lẽ ra anh có thể nằm suốt quãng đời còn lại trên giường, mỗi ngày chỉ cần cảm thấy có lỗi với bản thân và có lỗi với người thân. Nhưng thay vì làm như vậy, anh lại mang đến cho người thân của mình một cảm giác an toàn mà họ chưa bao giờ tưởng tượng được. Bệnh tật lâu ngày thường khiến chúng ta cảm thấy chán nản, không muốn quan sát, cũng chẳng thèm lắng nghe con tim hay khối óc. Chúng ta nên học cách hiểu những lời thì thầm tự tận sâu trong đáy lòng và phân tích những nguyên nhân dẫn đến thất bại, cũng như những bất hạnh mà chúng ta gặp phải. Quan điểm của nhà triết gia Mỹ Emerson về vấn đề này, ông nói như sau: cơn sốt khuyết tật thể chất, nỗi thất vọng, tàn khốc, mất mát của cải, mất mát bạn bè, tất cả tưởng chừng như là sự mất mát không có gì bù đắp được. Nhưng những năm tháng thầm lặng cho ta sức mạnh trị liệu trong mọi sự thật. Cái chết của một người bạn, vợ hoặc chồng, anh trai hoặc người yêu có vẻ đau đớn, nhưng nỗi đau này sẽ đóng vai trò là kim chỉ nam, bởi vì nó sẽ lôi kéo bạn thực hiện những thay đổi lớn trong lối sống, chấm dứt sự dại dột, non nớt và chưa trưởng thành, phá vỡ những khuôn mẫu công việc cứng nhắc, gia đình hoặc cuộc sống, và cho phép hình thành những điều mới để góp phần phát triển nhân cách. Nó cho phép hoặc buộc hình thành những nhận thức mới và chấp nhận những ảnh hưởng mới sẽ quan trọng trong những năm tới. Và lẽ ra họ phải trồng hoa dưới ánh nắng, nhưng rồi những bông hoa không thể tỏa động bóng mát, khiến đầu của họ bị chiếu rọi quá nhiều ánh sáng mặt trời. Vì thế họ lại trồng một khu rừng đầy cây hoa hòe với bóng mát tán rộng hình cầu, làm cho bốn phía hàng xóm được hưởng lợi từ đó. Có thể nói, thời gian là yếu tố khắc nghiệt đối với việc lưu trữ và bảo quản hạt giống lợi ích. Đó là những kinh nghiệm quý báu, những bài học ẩn chứa từ những thất bại và khó khăn của cuộc sống. Thời điểm tốt nhất để tìm ra hạt giống ẩn giấu trong những thất bại mới là bây giờ. Bạn cũng có thể xem xét lại những thất bại trong quá khứ và tìm kiếm những hạt giống trong đó. Đôi khi chúng ta có thể không ngay lập tức bắt tay vào việc tìm kiếm hạt giống này vì cảm giác thất bại quá mạnh mẽ. Nhưng bây giờ bạn đã có trí tuệ và nhiều kinh nghiệm hơn, đủ để giúp bạn dễ dàng học hỏi từ mọi thất bại và nhận ra những điều đó có thể dạy cho bạn. Dù bạn làm gì, chỉ cần bạn từ bỏ thì sẽ không có cơ hội thành công. Nếu bạn không từ bỏ, bạn sẽ luôn có hy vọng thành công. Nếu bạn chỉ có 99% mong muốn thành công, nhưng chỉ cần 1% muốn từ bỏ, thì không có cách nào khác để thành công. Đôi khi, để giải quyết sự tàn khốc của thời gian, chỉ cần bạn kiên nhẫn chờ đợi thời gian, thành công sẽ đến. Trong cuộc sống, khi gặp nhiều điều không như ý, bạn phải học cách kiên nhẫn và rèn luyện tâm trí của mình. Khi một người thực sự học được tính kiên nhẫn, người đó sẽ nhận ra ý nghĩa thực sự của việc nhịn được cái tức một lúc, tránh được mối lo trong ngày. Nhẫn nại có thể làm bầu trời xanh hơn, biển rộng hơn, trái tim bao dung, cao cả hơn. Sau khi chịu đựng đủ loại đau đớn, cuộc đời của bạn sẽ như biển, như núi, cảnh giới của bạn sẽ vô biên, đường đời gian nan, nhẫn nại chống đỡ, âm thầm tích lũy, vượt qua gian khó, hạnh phúc sẽ về. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu của mình để lắng nghe hết video này. Nếu thấy video hay, hữu ích và có tính ứng dụng thực tế, hãy ấn nút thích và đăng ký kênh Phong thủy Mai Bùi để không bỏ lỡ những video mới nhất tiếp theo. Hoan nghênh bạn để lại bình luận, chia sẻ những suy nghĩ của mình hoặc đặt câu hỏi để chúng ta cùng thảo luận thêm nhé. Xin chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe, thành công và bình an trong cuộc sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.